hẹn hò tình mới, Quang Hải có động thái phụ với Nhật Lê và dàn bạn gái cũ. Tối đêm qua, chân tình đã được một phen rừng rần khi Quang Hải bất ngờ để lộ khoảnh khắc check-in cùng với bạn gái tình đồn Huỳnh Anh. Sau nhiều lần úp úp mở mở, Quang Hải và Huỳnh Anh đã tương tác cực nhiệt tình và công khai trên mạng xã hội, thậm chí còn ngầm thừa nhận đang hẹn hò cùng nhau. Cho đến mới đây, chỉ sau một đêm bị bắt gặp hẹn hò người mới, Quang Hải lại tiếp tục bị soi hành động cực phủ với Nhật Lê và dàn người yêu tin đồn trước đó. Cụ thể, lượt follow trên tài khoản Instagram cá nhân của nam cầu thủ giảm thấy rõ. Loạt cái xinh từng bị đồn trước đó như Huyền My, Thảo My cũng không còn nằm trong danh sách theo dõi của Quang Hải. Đáng nói nhất, sau khi để lộ bằng chứng hẹn hò người mới, Quang Hải cũng không còn theo dõi Nhật Lê. Hành động Quang Hải phủ với bạn gái thanh xuân nhanh chóng khiến cộng đồng mạng tranh cãi dữ dội. Sau những động thái mới của Quang Hải, một dân mạng đã tỏ ra không đồng tình với cách ứng xử của nam cầu thủ và để lại bình luận như sau. Quang Hải thay đổi nhanh thật, mới đây còn tặng hoa, còn chúc sinh nhật Nhật Lê. Giờ quay phát một cái bỏ theo dõi người ta thế này, thất vọng quá. Một tài khoản mạng khác tỏ ra bênh vực hai cô gái, nói cho công bằng trong chuyện tình này, người đáng trách là Quang Hải chứ không phải là lỗi của Huỳnh Anh hay Nhật Lê. Chuyện tình cảm là duyên nợ nên cứ để thuận theo tự nhiên đi, đừng so sánh đẹp xấu nữa. Đôi lúc yêu ai đó thì yêu thôi, nếu yêu mến Nhật Lê thì điều cần thiết lúc này là chúc bạn ấy sớm tìm được hạnh phúc. Hay người ngoài cũng không thể biết được chuyện của ba người, thôi thì mong Quang Hải, Huỳnh Anh, Nhật Lê hạnh phúc với lựa chọn của mình. Về phía Huỳnh Anh, cô kiên quyết giữ im lặng trước loạt công kích của dân cư mạng. Tuy nhiên trước đó Huỳnh Anh cũng thả tim cho một bình luận khuyên cô nên bình tĩnh và tập quen với áp lực khi yêu người nổi tiếng. Huỳnh Anh sinh năm 1999 là du học sinh Singapore và có cuộc sống sang chảnh, tuổi độ hiệu cũng không hề kém cạnh ai.